Em nhớ lại hết cả. Anh hỏi thật em nhé, em phải trả lời thật lòng đấy. Cái chuyện trước đây em đi ra nước ngoài ấy, rồi lấy chồng bên đấy ấy. Anh cũng nghe thấy họ nói phong phanh là bảo là đấy em lấy chồng đấy xong thì bảo là cái gì cặp kè gì với ai xong bảo là nợ gì của người ta. Cái chuyện đấy á, em không làm như thế đâu anh ạ. À, thôi thì anh em cứ qua gặp mẹ xem có chuyện ấy nào.
những rau cải này bắt đầu trồi mầm ra. Cái phải lấy cái gì về tưới không à, sợ có gì nó cắt hết lá đi. Chắc cũng không ra quả rồi. Thanh niên nghỉ hè ở bên cái đồ kia soi vào đêm. Ok rồi, ghế dầu đó.
Không biết là ra. Cái này hay là chó nó vào, cái cám, mùi cám nó vào nhỉ? Chắc phải lấy con thêm rồi đóng cái này nữa. Như cái việc như mấy đồng chí kia tìm hiểu cái chuyện của em Duyên thì Duyên đâu rồi không biết. Không biết em ấy đỡ thế nào chưa.
tí tuần nó vòng vào để xem như thế nào đi, xem có cần khó khăn hay không. Bây giờ không ngồi chờ này, không biết là có thế nào, thôi mình chủ động gọi cho em đi xem nào để xa đến đâu này. Em à, anh đang làm. Thế cái việc anh nhờ em về cái chuyện em gái của anh như thế nào? À, thế à? Sao cơ? Bảo là cái lúc ở lấy chồng bên nước ngoài á, và nghe nói là có nợ nhiều lắm à? Thế à? Ừ. Được rồi, còn cái chỗ còn cái chỗ bên bên này thì chỗ mẹ anh thì anh sẽ dò hỏi xem thế nào. Em cứ tìm hiểu thêm có thông tin gì vậy nhé. Nhưng mà cái lúc em ấy ở nước ngoài về thì có thấy mấy nói đến chuyện nợ nần gì đâu. Nếu mà nợ thì họ đã tìm đến trả đến đòi nợ lâu rồi à? Cũng gần 1 năm rồi. Thì biết là hỏi mấy nhưng mà bây giờ em ấy đang mất trí nhớ nữa, bây giờ không biết là mọi chuyện là như nào nữa. Thôi được rồi, thế em có gì thì cứ tìm hiểu thêm nhé, có gì báo anh nữa. Ừ. Rồi anh qua đấy xem em ấy thế nào đã. Ờ, thế, chào nhé. Em ấy bảo cũng nghe nói cũng bảo nợ, biết là như thế nào đấy. Bây giờ em ấy mất trí nhớ nữa, không nhớ được gì, bây giờ biết hỏi nào được. Thôi tí hết giờ mình qua đây xem em ấy đỡ thế nào chưa. Sao lại có chuyện xảy ra đấy, làm gì mà em ấy dám mượn nhiều tiền như thế. Với cái số tiền lớn này thì nếu mà ấy nợ thì họ cũng đã sẽ đến tìm lâu rồi, thì hỏi nợ lâu rồi, sao bây giờ mới hỏi. Mà theo mình biết thì mà đòi nợ thì không phải đòi em gái mình mà đi đòi mẹ mình đấy mới lạ. Hay là lại giống như đợt trước mình cũng có khả năng. Lấy lâu thế chưa thấy người thôi ca.
là nhân viên em đấy thế nào kia, đi làm mình qua đây thăm hết xem. Em ấy cạo hết cỏ đi rồi, rồi mình phát hả? Biết ở nhà thôi, có tiếng trên nhà thôi. Duyên ơi! Duyên! Dạ. Làm gì đấy? Anh Nam. Anh mới qua à? Em nhớ lại hết rồi à? Em nhớ rồi anh ạ. Thế thì tốt quá. Em nhớ được mấy hôm rồi ấy. Thế á? Anh mời rồi. Thế anh Thắm đâu rồi? Anh ấy về nhà rồi anh ạ. À, về nhà rồi. Vâng. Thế em nhớ rồi thì không thấy gọi điện cho anh, không thấy Thắm gọi điện cho anh bảo gì cả. Anh cứ tưởng em... Em cũng bận nhiều việc nữa ấy, nên là anh Thắm thì cũng đi việc này việc kia, lúc em nhớ lại thì anh ấy cũng đi nhiều việc lắm. Thế bây giờ em nhớ lại hết mọi chuyện nhỉ? Vâng ạ, em nhớ hết rồi anh ạ. Nhớ là tốt rồi. Vâng. Thà mà hôm trước anh qua đây thì lúc đấy em muốn chưa nhớ lại đâu thì Thắm có nói chuyện là bảo em nợ nần nhiều lắm. Thế có chuyện đấy không? Cái chuyện đấy á, em cũng nghe anh Thắm kể nhưng mà em không làm như thế đâu anh ạ. Em còn không biết chuyện gì đang xảy ra ấy. Thế à? Vâng ạ. Em nghe đến tin em nợ ấy, em cũng có về nhưng mà không thấy mẹ ở nhà. Em cũng có nhờ anh Thắm gọi nhưng mà cũng không liên lạc được anh ạ. Không biết là dạo này mẹ làm gì, anh gọi cũng không thấy nghe máy. Vâng. Qua nhà toàn thấy đóng cửa rồi em ạ. Vâng. Tại vì từ lúc em mới chỉ nhớ ấy, xong về được mấy ngày thì cũng thấy một ông xuống đòi bảo là ông ấy mua cái nhà này của em rồi. Cái gì? Với cả đất nữa. Mua? Vâng, em còn sốc không biết là chuyện gì cứ xảy ra liên tục với em như thế. Sao lại ai lại dám bán cái căn nhà này của em đi? Vâng, xong ông xuống đòi bảo là bảo em chuyển đi chỗ khác đi để ông mua rồi giờ ông ra đây ở. Nên là em cũng bảo gọi cho dì xuống bố em chuộc lại mà dì cũng nhiều việc nữa ấy. Nên là Có nhiều chuyện xảy ra thế nhỉ? vâng. Cho nên ông đấy em cũng có hỏi ông đấy bảo là sao mua lúc nào mà em không biết. Ông đấy có kể bảo là mẹ bảo dì bán lại cái nhà này ấy. Bán lại nên là ông mua. Thế mà anh cứ tưởng là đấy, anh mới bảo là cứ nghĩ là em đi làm thôi. Vâng. Mà cái lúc bảo em bị ngã ấy, thì mẹ có biết không chuyện này không? Có anh ạ, lúc em ngã ở trên đấy em có ngất ở đấy. Xong anh Thắm đi tìm ngất, xong rồi tìm về em cũng có hơi bị đau đầu ấy, nó cũng va chạm vào cái cột bê tông ở đấy. Thế sao lúc đấy không gọi điện cho anh? Lúc đấy em cũng nghĩ là chắc bị nhẹ thôi nên là cũng không cần phải gọi cho anh, sợ phiền anh nữa. Nên là về sau mẹ cũng ra thì anh Thắm cũng ở đây. Xong về sau 1-2 hôm thì em cũng thấy đau đầu nhiều hơn ấy. Thì anh Thắm cũng đưa em đi viện, xong rồi điều trị ở đấy, uống thuốc vào, xong càng ngày em càng thấy nó kiểu là không nhớ nữa ấy. Cái chuyện này thì cũng thấy Thắm trước hôm qua cũng thấy kể qua rồi. Dạ vâng, nên là lúc đấy điện thoại em cũng hỏng nữa nên là cũng không gọi về cho ai được. Thế này Thắm với không có số của anh nữa. Thì Thắm bảo bác sĩ tôi bảo là còn một đình mổ cơ, nhưng mà bảo uống thuốc điều trị cái gì để theo dõi ấy. Người nó lại cái bảo cục máu gì nó chèn vào dây thần kinh sao. Thế bảo thế em cũng không hỏi rõ mấy. Thế bây giờ là đầu cảm giác nó bình thường cái gì? Vâng, đầu cảm giác giờ bình thường, kiểu ở trời thì cũng hơi đau một tí. Mà anh cũng cứ hôm đấy anh nói chuyện với Thắm xong thì anh cũng đi tìm hiểu nhiều bạn bè hỏi thăm về cái chuyện bảo em nợ ấy. Thì bảo nếu mà nợ thì chủ nợ của em ấy chẳng về tìm em tận nhà rồi. Thì có chuyện mà nợ bằng đấy số tiền mà lại để đi bằng mấy tháng rồi mới đi tìm thế nào. Đấy, em làm gì mà em mượn hàng đấy tiền hả anh? Mượn thì em cũng chả về nhà để làm gì nữa. Nhưng mà về thì ra phải mua một cái chỗ nó hoành tráng làm cái nhà to chứ,
phải ở đến này đâu. Bảo mượn ít, còn được chữ bảo mượn hơn tỷ thì em mượn bằng đấy, em làm gì có gan mà mượn bằng đấy ạ. Ừ. Giờ còn em cũng về thì cũng hơn tuần rồi, cũng có ai xuống tìm em đâu. Chắc là có cái chuyện gì một khúc ở chỗ này mà. Vâng, chắc có hiểu lầm gì đấy. À mà Duyên này, Dạ. bây giờ anh hỏi thật em nhé, em phải trả lời thật lòng đấy. Vâng ạ. Cái chuyện trước đây em đi ra nước ngoài ấy, rồi lấy chồng bên đấy đấy, anh cũng nghe thấy họ nói phong phanh là bảo là đấy em lấy chồng đấy xong thì bảo là cái gì cặp kè gì với ai, xong bảo là nợ gì của người ta gì trong cái giai đoạn ấy, thì lúc em về thì anh mới được gặp em thì không thấy em nói gì thì anh không biết cái chuyện đấy là như thế nào. Mấy chuyện đấy không có như thế đâu anh ạ. Từ lúc em đi sang nước ngoài ấy, em cũng có lấy chồng ở bên đấy. Lấy nhưng mà cũng không được hạnh phúc đâu anh ạ. Chồng đấy cũng suốt ngày đi rượu chè cờ bạc rồi đánh đập em, nên là em không chịu đựng được nữa, nên là em cũng về nhà, thẳng nhà luôn. Cũng không đi làm ở đâu ấy cả, cặp kè với ai hết. Còn nợ thì em cũng không nợ gì cả. Nên là về rồi đấy, xong rồi gặp anh, mọi chuyện như em kể cho anh nghe. Đấy thì qua anh tìm hiểu như chỗ bạn bè đồng nghiệp ấy thì nghe thì như thế, thì bảo trước ở nước ngoài thì họ cũng ly hôn về, mà cái chuyện lúc về đấy thì anh cũng bất ngờ em mới gặp em ấy, thì anh cũng không hỏi đến cái chuyện bảo là có nợ nần gì không, sao bây giờ lại ở đâu ra lại em mày nợ nhiều thế, Em mà về bây giờ cũng được hơn 1 năm rồi sao lại họ không về đòi, đấy, tự nhiên bây giờ mới đòi, anh mới đang thắc mắc cái chỗ này. từ lúc em về thì cũng ở nhà với mẹ mấy tháng cơ mà, nửa năm mà chả thấy ai về tìm, mà giờ lại bảo em nợ. À mà còn cái chuyện này nữa, thế cái chuyện hộ chiếu của em đi nước ngoài là như thế nào, anh cũng Em có đi nước ngoài đâu anh, em đi viện ở 1 tháng ở viện, thì về thì em mới nghe anh Thắm kể lại, bảo là họ bảo em đã đi nước ngoài rồi, còn nợ hàng hơn tỷ nữa, thì em mới ngạc nhiên. đấy thì anh cũng vừa rồi anh cũng tìm hiểu mới thấy bảo là có tên như thế, bảo đi nước ngoài rồi, mà vừa rồi thì thấy em đi điều trị kia hơn tháng mà làm gì lại có tên hộ chiếu gì đi nước ngoài kia. Đấy, nên là có tên trường hợp nào đấy. Tên trùng Vâng. cũng có thể, nhưng mà cũng không thể nó nhầm lẫn này được. Không biết được. Nếu mà nợ thì họ đã về tận nhà tìm rồi. Vâng. À mà dạo này có thấy bên cơ quan chức năng, bên công an có xuống đây hỏi em về cái vấn đề gì không? Không thấy đâu anh ạ, cũng không thấy ai xuống tìm, với cả mọi chuyện đấy thì cũng em chỉ nghe lời qua tiếng lại thôi, còn đối mặt đối chiếu với người đấy thì em cũng còn bảo vay tiền với cái ông chủ đấy ở giống như một cái gia đình, thì mấy chuyện đấy em không biết gì hết. Chắc là có cái gì vấn đề gì ở đây rồi. Mấy lần em về gặp mẹ nhưng mà không thấy mẹ ở nhà anh ạ. Em cũng muốn gặp xem, hỏi mẹ xem là ai về đòi nợ để em hỏi, để đối chiếu xem ba mặt một lời, nói xem là có đúng là em vay bằng đấy tiền không. Còn mà dạo này anh có được gặp mẹ không? Thì anh cũng đi làm suốt. Vừa rồi đây thì xuống nhà em đây thì không thấy em đâu, xong anh mới lên nhà mẹ thì cũng thấy đóng cửa thôi, gọi điện thì không được, không thấy nghe máy nữa. Đấy thì gọi điện không thấy nghe, mà qua nhà cũng không thấy đâu, không biết là làm gì nữa. Mà cái chuyện của em cũng giống như ngày trước anh ấy, lúc mẹ đi bước dưới lấy giường ở dưới kìa, thì họ cũng về là bảo là mẹ bán nhà đi rồi, đi ở dưới với giường rồi, xong đùng phát thế mẹ về lại bảo là, hoặc là bảo anh bán, xong là bắt là mẹ phải chuộc lại. Đấy, bây giờ họ lại thấy anh em mình không ở nhà thì họ lợi dụng chỗ này thì họ Mấy chuyện này thì em cũng lừa nghe mẹ mẹ thôi. kể qua thôi, em cũng không hỏi rõ lắm. Nhưng mà của em bảo mượn hàng số tiền lớn ấy thì anh nghĩ là sẽ sớm điều tra ra thôi. Làm gì có chuyện mà họ nợ, em nợ nhiều thế mà họ không về tìm. Đúng rồi.
Giờ cũng được 1 năm, gần năm rồi. Cũng lâu rồi chứ, em về lâu rồi mà 1 năm Đấy. rồi ấy. Thế sao cũng phải gọi điện về để hỏi hoặc là để về Ừ. nhà tìm, đến nhà Ừ. tìm đòi nợ chứ. Chắc là có chuyện gì ở đây rồi. Mà anh cũng nghĩ sao xảy ra bao nhiêu chuyện thế mẹ không về tìm anh, lại đi tìm ai để giải quyết, giúp đỡ không biết. Vâng. Mà với lại em nợ với cái số tiền lớn như thế thì sao mẹ không trực tiếp để tìm em để hỏi rõ xem là chuyện là như nào, có phải như thế không? Em cũng nghĩ tại sao mẹ lại không về tìm em để mà tìm hiểu rõ nguyên nhân nó như nào, mà đã tự ý đi trả một số tiền lớn như thế cho em, còn đất đai các thứ nữa. Mà em cũng không biết là mẹ suy nghĩ kiểu gì mà lại tin tưởng người ta thế. Còn con cái thì giờ em vẫn ở đây, anh vẫn ở nhà, mà mẹ cũng không tìm hiểu xong rồi hỏi rõ chuyện như thế nào, sao mẹ lại dễ tin người ta thế. Thì ít ra em mượn cái số tiền thế thì phải có giấy tờ đàng hoàng chứ. Vâng. Bây giờ họ về cứ nói bảo là nợ thế là cứ giả. Ít ra cũng phải, nếu có con cũng làm ở trong công việc cũng gọi là không cao nhưng mà cũng biết nắm về luật một ít, Đúng ít rồi. ra cũng về hỏi. Đi Với ra lại vay bằng số tiền đấy cũng phải có giấy tờ đàng hoàng ấy. Thì cả giấy tờ các thứ của em thì em cũng không có cho lộ đi ra đâu đâu, mà họ biết rồi để mà làm. bây giờ luật bây giờ là ai nợ người ấy giả, không phải bắt bố mẹ giả đâu. Vâng, đúng Với rồi. lại bây giờ đất đai là quyền của mẹ hết. Bây Vâng. giờ mẹ muốn bán hay muốn sử dụng thế nào thì anh em mình không thể quyết định được. Đúng rồi. Đấy là quyền của mẹ thôi. Nhưng mà anh thắc mắc là mỗi cái chuyện bảo em nợ nần thế mà không đi tìm em để hỏi em rõ ràng thì mẹ đã quyết định trả tiền cho người ta như thế rồi. Vâng, em cũng suy Sao nghĩ lại nhiều tin chứ. tưởng người ta như thế? Hay là mẹ cũng đi tìm anh nên là cũng không gặp anh ở nhà. Đi tìm anh ấy. Thì hôm vừa rồi thế Thắm nói thế thì anh cũng kiểm tra camera của ở nhà anh ấy cũng không thấy đâu. Vâng. Nếu mà mẹ vào đấy thì không thấy thì ra cũng phải gọi điện cho anh chứ. Vâng. Nếu mà gọi điện thì ví dụ anh bận không nghe được thì nó phải có cụ anh nhớ ở đây rồi. Nhưng mà anh không thấy đâu, kiểm tra thì không thấy đâu. Vâng. Nên là không biết là hay là mẹ xảy ra chuyện gì. Không biết nữa, tại vì em đi mấy lần cũng không thấy mẹ ở nhà. Hỏi hàng xóm bảo là đi làm việc này kia vậy thôi. Cái đợt vừa rồi anh cũng đi viện về thì cũng qua đấy cũng không gặp đâu. Vâng. Anh cũng vừa đi làm được một thời gian rồi thôi nhưng mà bây giờ về không biết là xảy ra bao nhiêu chuyện anh cũng không biết là như nào nữa. Bây giờ lại có chuyện em nợ nần lên nữa thì thật sự là anh thật là không hiểu được là như nào. Và theo tìm hiểu thì em thì không được nợ. Bây giờ anh em làm rõ thì không được nợ này thì cái người đấy là người đòi nợ em là ai? Đấy, em cũng đang tò mò là cái người bảo em nợ đấy là ai. Họ có ý đồ gì? Chắc là Vâng. bị lừa tiền khả năng như thế. Cái chuyện này để anh từ từ anh sẽ nhờ bạn bè để anh điều tra xem. Vâng. Thôi hay là bây giờ cũng vừa này anh em mình đoán mò cũng không được, hay là mình qua nhà mẹ xem nào đi. Bây giờ Ừ. Bây giờ anh cũng... Mà thế em bận gì à? em không bận gì đâu anh ạ. Không bận gì thì anh em mình qua gặp mẹ xem nào. Vâng. Mà hôm nay anh em mình nói chuyện thì anh cũng đang thắc mắc là đấy thì anh cũng nghĩ là mẹ mình cũng phải là thiếu hiểu biết gì đâu mà Vâng. sao lại tự dưng lại trả với số tiền lớn như thế. Đấy, em cũng như thế. Chắc có phải có vấn đề gì ở chỗ này. Nếu mà em mượn thì ít ra mẹ phải xuống tìm em rồi, mà tự dưng mẹ lại tự tự ý là trả tiền với số tiền lớn như thế thì ít ra mẹ cũng phải tìm hiểu chứ đúng không? Đúng rồi. Đấy. Nói chung mấy cái chuyện nợ nần này lại rất là kỹ càng luôn, nhưng mà tại sao lại Như này hồ đồ lại để đi trả cái số tiền lại lớn. giả số tiền lớn như thế. Mà thôi bây giờ anh em mình cứ qua gặp mẹ xem mọi chuyện đấy như nào. Bây giờ mẹ không đến tìm mình thì mình qua đấy xem Vâng. mọi chuyện có phải như thế không. Vâng. À mà cứ mãi nói cái mà dạo này bố có về thăm em không? Cũng lâu rồi bố không về rồi anh ạ. Ừ. Giờ bố cũng có gia đình riêng nữa, cũng có em các thứ nữa, nên là bố cũng không có thời gian để mà về.
Trước gặp bố trông ông ấy cũng gầy lắm. Vâng, giờ người lắm anh ạ. Lâu lắm rồi anh không gặp, bây giờ không biết là cái đợt bố đi lấy đi bước nữa thì cũng không biết là nhà ấy thế nào, Vâng, anh em mình cũng không biết. em cũng không biết chuyện đấy thì em cũng không biết, chỉ nghe là bố đi bước nữa thì lại để có thêm hai em. Thôi mình đi đi nhỉ, mình đi. Cái hoa này cào hết rồi. Vâng, nó bị ấy hết rồi anh ạ. Nó rụng mai kia nó lại lên tiếp.